bạn đã quay trở lại kênh của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về một chủ đề quan trọng ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Làm thế nào để đối mặt với 10 loại bạn mà chúng ta cần nên tránh để đảm bảo sự thành công và hạnh phúc của bạn sau này. Vậy chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu đi tìm hiểu nhé. Loại bạn thứ nhất là những người tiêu cực. Trên thế gian rộng lớn tồn tại một nhóm những người mang trong mình một màu sắc u tối. Họ là những kẻ luôn phàn nàn về mọi thứ, lấn át không gian bằng những lời than vãn và cảm giác không hài lòng. Điều đáng buồn là sự tiêu cực của họ không chỉ là một cái nhìn, mà nó thấm sâu vào tâm hồn, biến họ trở thành những ngọn đuốc tàn. Những người tiêu cực là những người vô tình phá vỡ những giọt sương sáng sớm, khiến những tia nắng đầu ngày tắt dần. Họ là những kẻ mang tính tiêu cực, ngăn cản mọi nỗ lực của bạn để vươn tới sự thành công và hạnh phúc. Họ không có khả năng động viên bạn, không sẵn lòng đưa tay giúp đỡ hay lan tỏa ánh sáng lạc quan. Thay vào đó, họ như những cánh cửa bị khóa, ngăn cản bạn khám phá tiềm năng và khả năng của mình. Nhìn vào họ, ta có thể thấy sự buồn bã và tuyệt vọng ẩn sau những nụ cười nhạt nhòa. Họ chìm trong những suy nghĩ tiêu cực, điều mà không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống của chính họ mà còn lan rộng đến mọi người xung quanh. Những người tiêu cực là những bóng ma vô hình, những cơn mưa lạnh đóng băng tình thương và hy vọng. Họ không chỉ khiến cho cuộc sống trở nên u ám mà còn làm mất đi sự tự tin và niềm tin vào bản thân. Nhưng ta không thể để cho sự tiêu cực này chiếm lấy tâm trí và trái tim của chúng ta. Ta phải trở nên mạnh mẽ và khôn ngoan hơn, không để bị cuốn theo những sóng tiêu cực của họ. Hãy tìm kiếm những nguồn cảm hứng và nguồn động lực từ bên trong, từ những giá trị đích thực và ước mơ của chính mình. Chúng ta cần hướng tới ánh sáng, tạo ra những cơ hội và tận hưởng mọi khoảnh khắc đáng quý trong cuộc sống. Đừng để những người tiêu cực cướp đi niềm vui và sự tự do của chúng ta. Hãy trân trọng những người xung quanh ta, những người đem lại sự tích cực và yêu thương trong cuộc sống. Hãy tạo dựng một môi trường tích cực và lan tỏa niềm tin đến mọi người xung quanh, vì chúng ta đều cần nhau để vươn tới thành công và hạnh phúc. Và hãy nhớ, mỗi sáng thức dậy, ta có quyền lựa chọn hướng đi của mình. Hãy chọn con đường sáng lạc quan và đánh thức những giấc mơ trong lòng. Đừng để những người tiêu cực chiếm lấy cuộc sống và niềm vui của bạn. Hãy trở thành ngọn lửa sáng, tỏa sáng trong bóng tối và truyền cảm hứng cho những người xung quanh. Vì chỉ có bằng cách đối mặt và vượt qua sự tiêu cực, ta mới thực sự có thể sống một cuộc sống đáng sống. Loại bạn thứ hai là những người ghen tị. Những kẻ ghen tị, họ là những người không biết mừng vui với thành công của người khác, mà luôn lựa chọn ngắm nhìn từ xa và âm thầm chôn giấu những nỗi đau bên trong. Họ dành thời gian và năng lượng của mình để đuổi đánh mọi thành tựu và đạt mọi thứ mà người khác có. Những người ghen tị là những kẻ trói buộc tinh thần của chúng ta như những bông hoa bị hạn chế sự phát triển. Họ cố gắng tìm cách giảm nhẹ đam mê và thành công của người khác chỉ để làm cho chính họ cảm thấy thoải mái với sự thất bại của người khác. Điều đáng buồn là sự ghen tị không chỉ là một cảm xúc, mà nó là một tình thế tâm lý, biến những người ghen tị trở thành những kẻ xấu xa, ngăn cản sự phát triển và sự tỏa sáng của người khác. Nhìn vào họ, ta có thể nhận ra sự đố kỵ và lòng ghen tị đang nhen nhóm trong tâm hồn. Họ lựa chọn sự so sánh và đánh mất niềm tin vào chính mình như những ngọn lửa nhỏ bị thổi tắt bởi gió. Họ không biết rằng niềm vui và thành công không phải là nguồn cạn kiệt, mà là một nguồn sáng rực rỡ mà khi được chia sẻ, nó còn lớn mạnh hơn. Những người ghen tị là những con thú với ánh mắt đầy đố kỵ, luôn chờ đợi lỗi lầm và thất bại của người khác để chúng có thể thể hiện sự mãnh liệt của mình. Họ không hiểu rằng sự cạnh tranh và sự so sánh không làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn, mà chỉ khiến chúng ta mất đi tinh thần đồng đội và sự đoàn kết. Sự thành công của người khác không phải là một sự thiếu hụt cho chúng ta, mà là một cơ hội để cùng nhau tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn. Nhưng ta không thể để cho sự ghen tị này tiếp tục chiếm lấy trái tim và tinh thần của chúng ta. Hãy tìm sự bình an trong tâm hồn và biến những ngọn lửa đốt cháy thành ngọn đèn lấp lánh. Hãy biết trân trọng sự độc đáo và giá trị của bản thân, không để bị mê hoặc bởi cảm giác ghen tị. Hãy chọn sự hỗ trợ và khích lệ và trở thành người hướng dẫn cho những người xung quanh, vì sự thành công không bao giờ giới hạn và chỉ là của riêng chúng ta. Và chúng ta hãy nhớ, khi ta chấp nhận và tôn trọng thành công của người khác, chúng
ta tạo ra không gian cho sự phát triển và sự tỏa sáng của bản thân. Chúng ta trở nên tự do và hạnh phúc hơn khi chấp nhận và yêu thương mọi người xung quanh, vì sự chia sẻ và đồng hành là điều tạo nên ý nghĩa thực sự trong cuộc sống. Loại bạn thứ ba là những người lười biếng. Trong thế giới này, chúng ta không thể tránh khỏi những người lười biếng. Họ là những kẻ không có động lực và tinh thần làm việc chăm chỉ. Họ tự nguyện chìm đắm trong cảm giác thoải mái và dễ dàng, không hề quan tâm đến những cơ hội và thách thức mà cuộc sống đặt ra trước mắt. Họ trở thành những kẻ lười biếng không chỉ vì thiếu sự ham muốn, mà còn do thiếu ý chí và lòng kiên nhẫn. Nhìn vào họ, ta cảm nhận được một sự lãnh đạm và sự đánh mất khát vọng. Họ không biết cảm nhận niềm hứng thú và sự hào hứng trong công việc, mà chỉ tìm kiếm những cách dễ dàng và thoải mái nhất để tránh khỏi bất kỳ sự cố gắng hay cống hiến nào. Điều đáng tiếc là sự lười biếng không chỉ là một trạng thái tạm thời, mà nó có thể trở thành một thói quen và ảnh hưởng tiêu cực đến cả cuộc sống và sự phát triển của chúng ta. Những người lười biếng là những kẻ lạc quan về cuộc sống, nhưng theo một cách tiêu cực. Họ không thể thấy được giá trị và ý nghĩa của những công việc và nhiệm vụ mà chúng ta thực hiện hàng ngày. Họ bỏ qua những cơ hội để rèn luyện và phát triển kỹ năng, và thay vào đó họ chọn sự thoải mái và lười biếng. Họ không thể đạt được những thành công to lớn và không thể thấy được tiềm năng vô hạn trong tương lai. Nhìn vào cuộc sống từ góc nhìn của những người lười biếng, chúng ta thấy một thế giới mờ mịt và không có mục tiêu rõ ràng. Họ không biết trân trọng thời gian và không có ý chí để đối mặt với những khó khăn và thách thức. Họ bỏ qua những cơ hội để tự vượt qua giới hạn và không hề biết rằng sự phát triển và thành công đến từ việc chấp nhận và vượt qua sự lười biếng. Nhưng chúng ta không thể để cho sự lười biếng chiếm lấy cuộc sống của mình. Hãy truyền cảm hứng cho chính mình và cho người khác để chúng ta có thể nỗ lực và phát triển. Hãy chọn đam mê và ý chí để thúc đẩy chúng ta tiến lên phía trước, và không để cho sự lười biếng trở thành trở ngại trong hành trình của chúng ta. Hãy nhớ rằng chỉ khi ta vượt qua sự lười biếng, chúng ta mới có thể khám phá và khai phá tiềm năng vô hạn của bản thân. Loại bạn thứ tư là những người lừa đảo. Họ là những kẻ luôn cố gắng lợi dụng và gian lận bạn. Họ là những kẻ vô tư và đầy tham vọng, sẵn sàng đánh đổi lòng tin và lòng tốt của người khác để đạt được mục đích cá nhân. Nhìn vào họ, ta nhận ra sự đen tối và sự độc ác bên trong. Họ không quan tâm đến hậu quả của những hành động mình, mà chỉ quan tâm đến lợi ích cá nhân và sự giàu có. Họ là những kẻ lừa đảo không chỉ vì tình chất không thành thật, mà còn do sự thiếu lòng trắc ẩn và lòng trung thành. Họ có khả năng lừa dối và mánh khóe tài tình như một kẻ thợ săn lừa. Họ biết cách tạo ra những bức tranh màu hồng và rủi ro nhưng hấp dẫn, khiến bạn mê muội và không thể nhận biết sự thật. Họ luôn sử dụng những lời nói ngọt ngào và sự duyên dáng để lôi kéo bạn vào mạng lưới của họ. Nhưng dưới vẻ bề ngoài hoàn hảo đó, họ ẩn chứa những ý đồ tà ác và những âm mưu đen tối. Nhìn vào cuộc sống từ góc nhìn của những người lừa đảo, chúng ta thấy một thế giới đầy gian trá và sự khát vọng vô tận. Họ không biết đánh giá và tôn trọng giá trị và quyền lợi của người khác, mà chỉ tìm cách lợi dụng và kiếm lợi cho bản thân. Họ là những kẻ không có đạo đức và không biết lòng biết ơn. Nhưng chúng ta không thể để cho những kẻ lừa đảo này thống trị cuộc sống của chúng ta. Hãy cảnh giác và trang bị bản thân với sự thông minh và sự nhạy bén để phân biệt được sự thật và sự dối trá. Hãy giữ lòng tin và lòng tử tế, nhưng đừng để cho nó bị lợi dụng. Hãy đứng vững trước những âm mưu và sự gian trá, và luôn đặt lòng tin vào những người xung quanh có đáng tin cậy và tốt đẹp. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự thành công và hạnh phúc không thể được xây dựng trên nền tảng của sự lừa dối và sự gian trá. Để có một cuộc sống ý nghĩa và đáng sống, hãy đứng vững với sự trung thực và lòng tốt. Chỉ có khi ta tôn trọng và giữ gìn lòng tin, ta mới có thể xây dựng được một cộng đồng chân thật và một thế giới tốt đẹp hơn. Loại bạn thứ năm là những người ác mồm. Họ là những kẻ không quan tâm đến cảm xúc và nhu cầu của bạn, chỉ quan tâm đến lợi ích của chính mình. Họ là những người không biết tôn trọng và không có sự đồng cảm. Mỗi lời nói của họ như những mũi tên độc địa, vô tình xuyên thủng lòng bạn và để lại vết thương khó lành. Người ác mồm luôn sẵn lòng chê bai, phê phán và gieo rắc những lời độc địa. Họ không ngại lợi dụng sự yếu đuối của người khác để tỏ ra mạnh mẽ.
Họ thích nhạo báng và bôi nhọ người khác chỉ để khẳng định bản thân mình. Đối với họ, sự tàn nhẫn và ác độc là một cách để xây dựng lòng tự ái và đạt được quyền lực. Đối mặt với những người ác mồm, ta có thể cảm thấy tình người và lòng tin bị bóp méo, nhưng đừng để cho những lời lẽ độc địa này làm mất đi giá trị của bản thân. Hãy nhớ rằng sức mạnh thực sự không nằm trong việc đánh bại hay đáp trả lại họ, mà là khả năng của bạn để giữ vững lòng tự tin và yêu thương bản thân. Hãy trân trọng những giá trị đích thực trong cuộc sống như lòng nhân ái, tôn trọng và sự lịch sự. Đừng để những người ác mồm này làm mất đi niềm tin vào tình người và lòng tốt của bạn. Tự tin vào giá trị của chính mình. Hãy tìm đến những người tốt đẹp và đồng lòng, những người sẵn lòng chia sẻ yêu thương và sự đồng cảm. Hãy nhớ rằng một người ác mồm không định hình được giá trị thực sự của bạn. Họ chỉ là những bóng đen trong cuộc sống, và chúng ta không nên để cho sự ác hình thành bản chất của chúng ta. Hãy lựa chọn yêu thương, lựa chọn sự lịch sự và đồng cảm, và hãy trở thành ánh sáng mà thế giới này cần. Loại bạn thứ 6 là những người tạo ra drama. Họ là những kẻ luôn tạo ra những rắc rối và xung đột không cần thiết trong cuộc sống của chúng ta. Họ là những người không biết cách giữ yên bình và hòa thuận, mà luôn tìm cách gieo rắc sự lo lắng và tranh cãi vào môi trường xung quanh. Những người tạo ra drama thường có khả năng làm phức tạp các tình huống đơn giản và làm lên những câu chuyện phức tạp không cần thiết. Họ thích nhân lên những xích mích nhỏ nhặt và đẩy mâu thuẫn lên cao trào, gây ra sự xao lạc và sự căng thẳng trong mọi mối quan hệ. Đối với họ, cuộc sống chỉ có ý nghĩa khi có sự quan tâm và sự chú ý từ người khác. Tuy nhiên, chúng ta không nên để những người tạo ra drama này làm mất đi sự hòa hợp và sự bình yên trong cuộc sống của mình. Hãy giữ vững tinh thần lạc quan và sự lý thuyết trong mọi tình huống. Đừng để cho sự drama của người khác làm mất đi tập trung của bạn vào những mục tiêu quan trọng trong cuộc sống. Thay vì dành quá nhiều thời gian và năng lượng cho những cuộc tranh cãi và xung đột không cần thiết, hãy tìm cách giải quyết vấn đề một cách xây dựng và hòa giải. Hãy tập trung vào những giá trị tích cực và những mối quan hệ lành mạnh trong cuộc sống của bạn. Điều quan trọng là hãy giữ được sự bình tĩnh và lòng chân thành trong tất cả các tình huống. Hãy nhớ rằng cuộc sống không nên được xây dựng trên nền tảng của sự drama và tranh cãi. Hãy chọn sự hòa hợp và sự tương tác tích cực với những người xung quanh. Hãy là ngọn lửa sáng trong cuộc sống của bạn và truyền cảm hứng cho những người khác để xây dựng một cộng đồng đoàn kết và hạnh phúc. Loại bạn thứ 7 là những người không trung thực. Họ là những kẻ không thể tin cậy và không giữ lời hứa. Họ là những người không biết trân trọng giá trị của sự chân thật và lòng trung thành. Mỗi lời nói và hành động của họ chỉ là những cái bẫy, những đường lưỡi bò trơn trượt đẩy ta vào tình huống khó khăn và đau lòng. Người không trung thực luôn giấu giếm sự thật và thường che đậy những ý định xấu xa dưới vẻ bề ngoài hào nhoáng. Họ không có tình cảm và lòng trắc ẩn, chỉ đặt lợi ích cá nhân lên hàng đầu. Đối với họ, sự lừa dối và sự mở màn là cách để đạt được ưu thế và lợi ích tối đa. Gặp phải những người không trung thực, ta có thể cảm thấy sự tổn thương và mất niềm tin. Những lời hứa tan biến, những tình bạn phai nhạt và những mối quan hệ không thể đáng tin cậy. Nhưng đừng để những người này làm mất đi lòng chân thành và lòng tin vào con người. Hãy nhớ rằng không phải ai cũng giống nhau, và trong thế giới rộng lớn này vẫn có những người trung thực và đáng tin cậy. Hãy giữ vững lòng trung thành và sự chân thật trong tất cả các mối quan hệ của bạn. Tự tin vào giá trị của mình và biết rằng sự trung thực sẽ thu hút những người tốt đẹp và xứng đáng. Hãy tìm kiếm những người đáng tin cậy và chia sẻ giá trị tốt đẹp cùng bạn. Và hãy nhớ rằng sự trung thực là một đức tính đáng quý. Nó xây dựng mối quan hệ và đem lại sự bình yên và an lành. Sự không trung thực không xác định giá trị của bạn. Hãy tiếp tục mở lòng và cho đi tình yêu và sự trung thành, bởi vì thế giới này cần những người tốt và chân thật. Loại bạn thứ 8 là những người không phát triển. Trong cuộc sống, chúng ta sẽ gặp phải những người không phát triển, là những người thiếu khát vọng và không muốn phát triển bản thân hoặc giúp bạn phát triển. Họ là những người không có đam mê, không biết mục tiêu và không có động lực để tiến lên phía trước. Những người không phát triển thường sống trong sự thoải mái và sự an toàn của họ. Họ không dám đối mặt với những thách thức mới và không muốn bước ra khỏi vùng an toàn của mình. Họ sống trong sự chấp nhận tình trạng hiện tại,
không muốn khám phá tiềm năng bản thân và không quan tâm đến việc phát triển kỹ năng và năng lực cá nhân. Gặp phải những người không phát triển, ta có thể cảm thấy sự thiếu cảm hứng và thiếu động lực. Sự tiến bộ và phát triển của bản thân bị gò bó và giới hạn. Mọi khát vọng và ước mơ của chúng ta trở nên trống rỗng và uể oải vì không có sự khích lệ và sự hỗ trợ từ những người xung quanh. Tuy nhiên, đừng để những người không phát triển này ảnh hưởng đến sự tiến bộ của bạn. Hãy tin vào khả năng và tiềm năng của mình. Hãy tìm kiếm những nguồn cảm hứng và hỗ trợ từ bên ngoài, từ những người đồng hành và những người đã thành công. Hãy tạo ra một môi trường tích cực và đầy đam mê để phát triển bản thân và thúc đẩy sự tiến bộ. Hãy nhớ rằng cuộc sống là một hành trình liên tục của sự phát triển và tự hoàn thiện. Hãy khám phá những khả năng mới, tìm kiếm kiến thức và kỹ năng và không ngừng đặt mục tiêu cao hơn cho bản thân. Đừng sợ thất bại và khó khăn, vì đó là những bước tiến trong quá trình phát triển của bạn. Chúng ta hãy trân trọng việc phát triển bản thân và giúp đỡ những người khác phát triển. Hãy trở thành nguồn cảm hứng và sự khích lệ cho những người xung quanh, giúp họ nhìn thấy tiềm năng của mình và tin rằng mọi thứ đều có thể đạt được nếu ta chịu đầu tư và nỗ lực. Vì chỉ khi chúng ta phát triển bản thân, chúng ta mới có thể đóng góp và tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn. Loại bạn thứ 9 là những người tự ái quá mức. Họ là những người không thể nhìn thấy ngoài bản thân mình và đặt mình là trung tâm của mọi sự chú ý. Họ sống trong thế giới riêng của mình, với mọi việc xoay quanh sự tự cao và tự mãn. Những người tự ái quá mức thường bị cuốn vào sự tưởng tượng về sự vĩ đại và ưu việt của bản thân mà không hề nhìn thấy sự đa dạng và giá trị của những người xung quanh. Họ không quan tâm đến nhu cầu và cảm xúc của người khác, chỉ quan tâm đến việc làm thỏa mãn và chứng minh sự xuất sắc của mình. Đối diện với những người tự ái quá mức, ta có thể cảm nhận sự xa lạ và cảm giác bị lấn át. Họ không lắng nghe và không chú trọng đến người khác vì họ cho rằng chỉ có bản thân họ mới đáng quan tâm và nỗ lực. Sự tự phụ và tự tin quá mức của họ có thể tạo ra một màn sương dày đặc, làm cho chúng ta mất đi sự nhìn thấy và hiểu biết về thế giới xung quanh. Tuy nhiên, đừng để những người tự ái quá mức này làm mất đi lòng tự trọng và niềm tin vào bản thân. Hãy nhớ rằng sự tự ái đích thực không đến từ việc so sánh và khoe khoang, mà đến từ việc nhìn thấy và đánh giá giá trị bản thân một cách chân thật và cởi mở. Sự tự tin không nên dựa trên sự choáng ngợp và sự coi thường người khác, mà nên xây dựng từ sự tôn trọng và sự chia sẻ yêu thương. Hãy giữ lòng nhân hậu và khả năng đồng cảm, và không để những người tự ái quá mức làm mất đi sự đồng hành và sự kết nối của chúng ta. Hãy tiếp tục trân trọng sự đa dạng và tôn trọng giá trị của mỗi cá nhân. Và trong hành trình tìm kiếm sự tự thấu và sự phát triển, hãy luôn nhớ rằng sự xuất sắc không phải là việc cạnh tranh và vượt trội, mà là việc xây dựng một cộng đồng mạnh mẽ và đồng điệu. Cuối cùng là những người không tôn trọng. Họ là những người không biết đánh giá và tôn trọng giá trị và quyền lợi của người khác. Họ không coi trọng sự công bằng và đối xử bình đẳng, mà thường xuyên áp đặt quan điểm và ý kiến của mình lên người khác, mà không để ý đến những cảm xúc và quyền tự do của người khác. Những người không tôn trọng thường xâm phạm ranh giới cá nhân và không coi trọng sự riêng tư của người khác. Họ có thể xuyên tạc thông tin, phỉ báng hoặc thậm chí lạm dụng quyền lực của mình để bóc lột và làm tổn thương người khác. Hành động của họ tạo ra sự khó chịu, bất an và cảm giác bị xâm phạm đối với những người xung quanh. Sự thiếu tôn trọng người khác cũng phản ánh sự thiếu hiểu biết và sự thiếu thông cảm đối với người khác. Họ có thể lăng mạ, phê phán và đánh đồng những cá nhân khác nhau, mà không để ý đến những nỗ lực và khó khăn mà người đó đã trải qua. Họ thiếu khả năng đặt mình vào vị trí của người khác và không nhìn thấy giá trị độc đáo của từng cá nhân. Những người không tôn trọng thường gây ra sự phân cực và mất mát trong mối quan hệ. Họ không đặt trọng tâm vào sự hòa hợp và hợp tác, mà thường tạo ra môi trường căng thẳng và mâu thuẫn. Những người xung quanh cảm thấy không được trân trọng và không an tâm khi ở gần những người như vậy, và mối quan hệ dần trở nên mờ nhạt và xa cách. Tuy nhiên, dù bị đối xử một cách không tôn trọng, chúng ta không nên tự giảm giá trị của bản thân. Mỗi người đều xứng đáng được tôn trọng và yêu thương. Hãy tin tưởng vào giá trị bên trong mình và không để cho những người không tôn trọng làm mất đi niềm tin và lòng tự tin của bạn. Chúng ta hãy tạo ra
một môi trường tôn trọng và đồng thuận, nơi mà mọi người được đánh giá và trân trọng vì những phẩm chất và đóng góp của mình. Đồng thời, hãy là một người tôn trọng và lắng nghe những người xung quanh. Chỉ bằng cách xây dựng một cộng đồng tôn trọng và đồng thuận, chúng ta mới có thể xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn cho chúng ta và cho những thế hệ tương lai. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi video này của chúng tôi. Hãy chia sẻ ý kiến và suy nghĩ của bạn về chủ đề này trong phần bình luận dưới đây. Hãy nhớ like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo về chủ đề lời Phật dạy để phát triển bản thân. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc mọi người có một ngày tràn đầy niềm vui và hạnh phúc.